sinh nhật lần thứ 38 của Lưu Diệc Phi, hào quang, tiên tỷ, trước đây của cô dần phai nhạt và tình bạn của cô trong giới giải trí cũng đang chật vật duy trì. Sinh nhật lần thứ 38 của tiên tỷ, Lưu Diệc Phi trôi qua lặng lẽ đến bất ngờ. Ẩn sau hào quang thanh thoát trước đây của cô là thực tế khắc nghiệt của giới giải trí, ngoại hình chỉ là bước đệm, nhưng nếu không có sự ủng hộ của giải thưởng và sức ảnh hưởng, ngay cả ánh trăng trắng đẹp nhất cũng sẽ phai tàn theo thời gian. Từ đỉnh cao của Thần Điêu Đại Hiệp đến sự xa lánh hiện tại với bạn diễn, cô đã bị ám ảnh bởi những tranh chấp quốc tịch và thiếu công việc. Bữa tiệc sinh nhật lặng lẽ này như một ẩn dụ cho hoàn cảnh khó khăn của cô. Tại sao ánh trăng trắng của tiên tỷ bỗng chốc trở nên im ắng đến vậy? Các bạn ơi, các bạn còn nhớ tiên tỷ thuở nhỏ chứ? Vẻ ngoài trong sáng, thanh thoát ấy ai mà không say đắm. Khuôn mặt cô ấy đẹp đến nghẹt thở, tựa như một nàng tiên từ trên trời rơi xuống. Cô ấy toát lên vẻ đẹp thanh thoát, tựa như bước ra từ tranh vẽ. Mỗi lần nhắc đến cô ấy, tôi cảm thấy cô ấy sưởi ấm trái tim và mang lại nụ cười trên môi. Nhưng giờ đây, bỗng dưng tôi cảm thấy ánh trăng trắng ấy bỗng trở nên lặng lẽ hơn một chút. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Ngoại hình và thần thái của cô ấy thực sự lấn át hầu hết các ngôi sao nữ trong ngành. Ngay cả những nữ diễn viên xuất chúng cũng phải dựa vào thần thái thanh thoát tự nhiên của cô ấy. Ai cũng biết rằng chỉ riêng nhan sắc thôi cũng đủ để có được một vị trí trong ngành giải trí, nhưng để thực sự khẳng định bản thân, gót chân tên cô ấy dần trở thành đồng nghĩa với sắc đẹp. Nó giống như kiểu gợi lên hình ảnh trong sáng và siêu việt. Nhưng gần đây, sinh nhật lần thứ 38 của cô ấy lại diễn ra khá lặng lẽ. Thật sự rất đau lòng. Bạn nghĩ cô ấy có thể tồn tại trong ngành chỉ nhờ vào ngoại hình của mình sao? Năm này qua năm khác, mọi người đều chú ý đến công việc và địa vị của cô ấy, nhưng bạn sẽ nhận thấy rằng, ngoài những chủ đề thịnh hành thỉnh thoảng xuất hiện, những cập nhật của cô ấy thường bị che khuất trong màn sương. Trang mạng xã hội của cô ấy không còn sôi động như trước nữa. Những nghệ sĩ cô từng hợp tác đã trở nên xa cách hơn rất nhiều. Liệu mối quan hệ trong ngành có thực sự đáng tin cậy? Bạn có nhớ lần đó, vào sinh nhật của Lưu Diệc Phi, Đường Yên đã chúc mừng cô như thường lệ, gọi cô là công chúa Sisi, không? Hai người luôn có mối quan hệ tốt đẹp, từng hợp tác trong yêu đương vụng trộm, dù không gặp nhau thường xuyên. Ai cũng biết rằng kết bạn trong ngành giải trí đôi khi cũng giống như chơi bài. Khi bạn hiểu rõ cô ấy, bạn sẽ hiểu bạn bè thực sự. Đường Yên thậm chí còn gọi cô là công chúa Sisi. Sự thân thiết đó thực sự rất cảm động. Bên cạnh Đường Yên, còn có Huệ Anh Hồng, một nghệ sĩ kỳ cựu đã hoạt động trong ngành hàng chục năm. Hãy nghĩ mà xem, Huệ Anh Hồng và cô ấy đã hợp tác trong Chuyện Ma Trung Hoa và họ có mối quan hệ rất tốt. Kể từ đó, cô ấy đã tổ chức sinh nhật 3 năm liên tiếp. Mối quan hệ của họ là không thể phủ nhận. Và còn có Ngô Ngạn Thư, người đã hợp tác với cô ấy trong Gió Xuôi, nên họ cũng có chút thân thiết. Bạn thấy đấy, tất cả mọi người đều chúc mừng sinh nhật cô ấy. Nhưng kỳ lạ thay, năm nay cô ấy chẳng nhận được một lời chúc nào. Thật khó tin, có người nói đó chỉ là lời chúc hời hợt. Độ sâu sắc của một mối quan hệ không nhất thiết phải được đo lường bằng những lời chúc này. Đúng vậy, bạn bè thực sự không cần phải nhắn tin liên tục, nhưng hãy nghĩ mà xem, nhiều mối quan hệ của người nổi tiếng, thẳng thắn mà nói, giống như đi trên dây vậy. Một số người cho rằng đây có thể là một tình huống khó xử trong ngành của cô ấy. Mỗi khi cô ấy ra mắt một tác phẩm mới, nó ngay lập tức trở thành chủ đề thịnh hành với sự cổ vũ của người hâm mộ, nhưng khi cô ấy không làm việc, những cập nhật của cô ấy lại trở nên im ắng. Các nghệ sĩ mà cô ấy hợp tác dường như chỉ làm theo thói quen. Năm ngoái, cô ấy và một số bạn diễn sẽ gửi lời chúc tốt đẹp hay gì đó tương tự. Có vẻ như các mối quan hệ trong ngành đang ngày càng xa cách. Liệu có ai cảm thấy địa vị của cô ấy đã bị hạn chế, không? Liệu điều này có liên quan gì đến cuộc sống của cô ấy không? Cô ấy đã được nâng lên ngôi vị tiên nữ từ khi còn nhỏ. Những kiệt tác của cô, Thần Điêu Hiệp Khách thời Hoàng Kim và Cựu Kỵ Sĩ đều vô cùng nổi tiếng. Vào thời điểm đó, người hâm mộ gọi cô là tiên nữ. Thần thái thanh thoát của cô thực sự sưởi ấm trái tim người xem. Tuy nhiên, mọi chuyện không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Tin đồn về mối quan hệ ngoài luồng với người chú, người đã giúp đỡ cô, đã từng bị chứng minh là sai sự thật. Bóng ma của tin đồn này vẫn còn đó. Hơn nữa, các mối quan hệ gia đình của cô đã được khơi lại và nhiều người tin rằng thành công của cô được hỗ trợ bởi những mối quan hệ sâu sắc. Ai mà biết được, những chủ đề này vẫn tiếp tục ám ảnh cô. Chưa kể đến quyết định thay đổi quốc tịch để theo đuổi việc học. Quyết định này đã trở thành tâm điểm chú ý của cô. Một số người tin rằng cô đang trốn chạy, trong khi những người khác tin rằng cô chỉ đơn giản là đang theo đuổi một tương lai tốt đẹp hơn. Dù sao đi nữa, điều này đã làm phức tạp thêm vị thế của cô trong ngành. Năm ngoái,
cô đã được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Kim Ưng nhưng không giành chiến thắng. Người ta nói rằng kể từ Thần Điêu Hiệp Khách cô đã có chút hoài nghi. Từ vai tiểu long nữ trong Thần Điêu Đại Hiệp cho đến những vai diễn đa dạng mà cô đã đảm nhận trong các bộ phim kể từ đó, chỉ là do những yếu tố bên ngoài như quốc tịch, scandal và tin đồn, nhiều cơ hội tốt đã bị trì hoãn. Cô cũng đã bỏ lỡ những giải thưởng lớn mà lẽ ra cô phải giành được vì những cái bóng này. Ví dụ, mặc dù cô được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia năm 2025, nhưng đây chẳng phải là một trò đùa của số phận, sao? Thực ra, ai cũng biết nhan sắc của cô chắc chắn thuộc hàng đỉnh cao. Các nữ diễn viên cùng thế hệ với cô như Đường Yên, Dương Mịch, Lưu Thi Thi và Triệu Lệ Dĩnh cũng không hề kém cạnh. Vậy mà, ưu điểm của cô lại trở thành gánh nặng. Một mặt, nhan sắc là lợi thế của cô, mặt khác, cô có tính cách dịu dàng và các mối quan hệ tốt, nhưng dường như cô chưa giành được bất kỳ giải thưởng đáng kể nào. Cứ nhìn vào rất nhiều mỹ nhân trong ngành này mà xem. Nhân vật của cô cũng rất ấn tượng, tôi khá thích cô ấy không bao giờ khoe khoang vóc dáng trước công chúng, cũng không vướng vào những scandal tầm thường, cô ấy luôn giữ được sự trong sáng và thanh lịch, bạn thấy đấy, cô ấy không có nhiều mối quan hệ thân thiết với người nổi tiếng, ngoài những người cô ấy hợp tác trong quá trình quay phim. Bạn bè trong ngành đều biết mối quan hệ của họ không được tốt đẹp cho lắm, vị thế của cô ấy trong ngành dường như còn thấp hơn chúng ta tưởng, không phải cô ấy thiếu năng lực, mà là khoảng cách đã ngăn cản cô ấy vươn tới đỉnh cao. Bạn nói rằng, một người như cô ấy chỉ dựa vào ngoại hình. Cô ấy rõ ràng biết điều này và đã làm việc chăm chỉ. Tuy nhiên, cô ấy đã bị cản trở bởi những hối tiếc trong quá khứ và các yếu tố bên ngoài. Nhìn lại, nhiều người cho rằng sự im ắng của sinh nhật này có thể chỉ là sự phản ánh của thực tế. Cô ấy không có tiếng nói trong ngành, cô ấy có ít cộng sự, và mối quan hệ của họ đã phai nhạt. Ngay cả khi có lượng người hâm mộ đông đảo và sự chú ý cao, không có những sản phẩm và giải thưởng đáng kể để hỗ trợ thành công, cô ấy vẫn là một ngôi sao. Hỗ trợ, những người được gọi là bạn bè thân thiết, nói thẳng ra vẫn coi trọng lợi nhuận và sự hợp tác. Hãy nghĩ mà xem, trong ngành giải trí chỉ những ai đã khẳng định được vị thế mới được coi là thành công. Và mặc dù ngoại hình là thương hiệu của cô ấy, nhưng xét về kỹ năng cứng, ngành công nghiệp này thực sự dựa vào ngoại hình. Kinh nghiệm của cô ấy cho thấy chỉ có nhan sắc thôi thì không thể đưa bạn đi xa. Nhìn vào tình trạng hiện tại của cô ấy, tôi luôn cảm thấy hơi tiếc. Cô ấy đã cho ra mắt rất nhiều tác phẩm trong những năm qua, và mặc dù không nhiều, cô ấy cũng được yêu mến, có tính cách thẳng thắn và không hề lo lắng về vóc dáng của mình. Tuy nhiên, các quy tắc của ngành công nghiệp này quá phức tạp và thường thì chỉ dựa vào sự chăm chỉ không đảm bảo bạn sẽ đạt đến đỉnh cao. Bữa tiệc sinh nhật này, tuy không hẳn là sôi động, nhưng đã tiết lộ tình hình thực sự của cô ấy. Cô ấy có tác phẩm, ngoại hình và người hâm mộ, nhưng vẫn thiếu tiếng nói và sự công nhận của các giải thưởng. Các mối quan hệ trong ngành không hề dễ chịu như vẻ bề ngoài. Kết luận, sắc đẹp chỉ là một bước đệm, thực lực mới là nền tảng. Nói cho tôi biết, trong ngành giải trí, những người thực sự tiến xa không chỉ cần ngoại hình, mà còn phải có kỹ năng diễn xuất vững chắc và tài năng. Đôi khi, những người tiến xa nhờ vẻ ngoài hào nhoáng có thể chỉ là cửa ngõ. Những người thực sự khẳng định được bản thân mới là những người có tài năng thực sự. Hành trình của Lưu Diệc Phi tuy có phần gập ghềnh nhưng cũng không ít thử thách. Tuy chưa sản xuất nhiều phim, nhưng cô ấy đã dồn hết tâm huyết vào từng bộ phim. Tuy nhiên, số phận và áp lực bên ngoài đã khiến con đường của cô không mấy bằng phẳng. Tuy nhiên, sự vụng về của cô ấy lại gợi lên sự suy ngẫm. Trong ngành này, ngoại hình chỉ là bước đệm, đuổi sự tự tin thực sự đến từ công việc và năng lực của cô ấy. Nhìn thấy hoàn cảnh của cô ấy, tôi thực sự rất cảm động. Cô ấy làm việc chăm chỉ như vậy, vậy mà vẫn bị ám ảnh bởi đủ loại bóng ma. Có lẽ, con đường phía trước vẫn còn dài, và chỉ cần cô ấy kiên trì, cuối cùng cô ấy sẽ tìm được chỗ đứng của mình. Tôi hy vọng cô ấy có thể chứng minh bản thân thông qua công việc, và tôi cũng hy vọng rằng ngành giải trí sẽ có thêm nhiều người như cô ấy, vừa đẹp vừa xinh. Nói thẳng ra, dù trong bất kỳ ngành nghề nào, vốn đầu tư dài hạn là chìa khóa. Ngoại hình có thể thay đổi, giải thưởng có thể đạt được, nhưng điều thực sự chạm đến trái tim người xem là, tôi hy vọng tương lai của cô ấy sẽ tiếp tục phát triển. Suy cho cùng, ánh trăng trắng, đích thực không chỉ là vẻ ngoài rạng rỡ. Chiếc váy bìa của Lưu Diệc Phi đã gây ra một cuộc tranh luận sôi nổi. Thiết kế thời trang cao cấp này được khen ngợi vì tính thẩm mỹ phá cách, tập trung vào sự vừa vặn hoàn hảo giữa người và váy.